Thì trong cái khoảng thời gian mà vào mùa hè mà nắng nóng, cực độ như vậy thì các bạn đang vướng mắc một cái vấn đề đó là trong cái tháng 5 và tháng 6 ấy, là các bạn chăm sóc những cái bộ mầm gốc của cây phi điệp này, là trong những tháng đó là nó chậm phát triển. Và với cường độ nắng nóng mà các bạn không biết chăm sóc, không biết cách chăm sóc thì cái khả năng mà những cái mầm này của mình nó thối, nó bị nóng, úng, xảy ra rất là cao. Thế nhưng mà ấy, ngày hôm nay, nếu như các bạn đang sử dụng GE hay còn gọi là enzyme để chăm sóc cho những cây lan của mình, thì ngày hôm nay thì cái kênh Lan Rừng Đỏ Đô Thị thì sẽ giúp các bạn là giải quyết được vấn đề đó. Thì giải quyết được vấn đề đó là như nào? Nghĩa là theo cái cách chăm sóc của mình bằng GE hay còn gọi là enzyme thì sẽ giúp cho những bộ mầm gốc cây phi điệp của mình trong cái tháng 5 tháng 6 nó phát triển mạnh hơn bình thường. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Năn Rừng Bà Đô Thị. Thì hiện tại bây giờ là trưa của ngày 25 tháng 4 dương lịch. Thì cũng chỉ còn mấy ngày nữa thôi là hết tháng 4 và bước sang tháng 5. Thì các bạn biết đấy là khi sang tháng 5 ấy thì của giữa mùa hè thì với cái thời điểm mà mùa hè vậy ấy, thì cái cường độ nhiệt độ thì nó rất là nóng và nắng rất là gắt. Thì trong cái khoảng thời gian mà vào mùa hè mà nắng nóng cực độ như vậy thì các bạn chơi lan, đặc biệt là cái dòng đa thân, nói ví dụ như là cái dòng phi điệp này thì các bạn đang vướng mắc một cái vấn đề đó là trong cái tháng 5 và tháng 6 ấy, là các bạn chăm sóc những cái bộ mầm gốc của cây phi điệp này, là trong những tháng đó là nó chậm phát triển. Và với cường độ nắng nóng mà các bạn không biết chăm sóc, không biết cách chăm sóc thì cái khả năng mà những cái mầm này của mình nó thối, nó bị nóng, úng, xảy ra rất cao. Thì cái trường hợp như vậy ấy, thì hầu hết là ai chơi lan đều là cũng phải trải qua cái trường hợp vào cái thời điểm tháng 5 tháng 6, nó như vậy. Thế nhưng mà ấy, ngày hôm nay, nếu như các bạn đang sử dụng GE hay còn gọi là enzyme để chăm sóc cho những cây lan của mình, thì ngày hôm nay thì cái kênh Lan Rừng Đỏ Đô Thị thì sẽ giúp các bạn là giải quyết được vấn đề đó. Thì giải quyết được vấn đề đó là như nào? Nghĩa là theo cái cách chăm sóc của mình bằng GE hay còn gọi là enzyme thì sẽ giúp cho những bộ mầm gốc cây phi điệp của mình trong cái tháng 5 tháng 6 nó phát triển mạnh hơn bình thường. Đấy thì cái minh chứng ấy thì các bạn nếu như các bạn đã xem video của mình và theo dõi kênh của mình từ cái năm trước thì các bạn biết là cái tháng 5 và tháng 6 thì với cái cách chăm sóc của mình bằng GE đấy hay còn gọi là enzyme thì các bạn biết là cái bộ mầm gốc của mình nó phát triển trong cả hai cái tháng đó nó như nào, đúng không ạ? Sau đây sẽ là cái cách trồng và chăm sóc lan tháng 5 của mình thì các bạn xem video và tham khảo nhé. Thì việc đầu tiên ấy là mình có cái biện pháp đó là mình sẽ giảm cái nhiệt độ môi trường bên ngoài nó xâm nhập vào vườn và giúp cho cái vườn lan của mình nó mát hơn. Thì đó là việc mình sử dụng cái lưới đen thái như đằng sau của mình đây các bạn. Thì cái công dụng của lưới đen thái này ấy, là nó sẽ cản được cái độ nóng rất là tốt. Và cái hai nữa là cái lưới đen thái này thì nó lại lùa gió là tốt, nó vẫn cứ khiến được cái gió ở ngoài nó lưu thông vào trong vườn của mình rất là tốt, nên chính vì vậy là mình lựa chọn cái lưới đen thái này các bạn ạ. Tiếp theo là bước thứ hai đó là cách tưới nước. Thì như video trước mình đã hướng dẫn các bạn rồi, đó là một ngày mình chỉ cần tưới nước duy nhất một lần thôi vào cái tầm buổi tối, đúng không bạn? Thì các bạn nào mà chưa xem được cái video đó thì quay lại cái video đó tham khảo giúp mình nhé. Và tiếp tục là bước thứ ba đó là mình sử dụng những cái loại GE gì mình chăm sóc trong tháng 5 và tháng 6. Thì hiện tại giờ mình đang sử dụng 3 loại GE. Thì thứ nhất đó là GE gừng, thứ hai là GE đậu lành và thứ ba là cái GE tăng trưởng mình đang sử dụng. Ngoài ba cái loại GE đó ra thì không thể thiếu là cái nước vo gạo lên men, đúng không các bạn? Thì ngày hôm nay thì mình hiện tại giờ các bạn là không có GE tăng trưởng đúng không? Thì ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với các bạn là hướng dẫn các bạn đấy là cách sử dụng GE gừng, GE đậu lành và nước vo gạo lên men chăm sóc cho cây phi điệp của mình trong cái tháng 5 nó như nào nhé. Với GE gừng thì trong tháng 5 thì các bạn sử dụng cho mình là cái chu kỳ trong tháng 5 là mình sẽ sử dụng 2 lần. Thì đó là cái ví dụ như là ngày mùng 1 tháng 5 các bạn sử dụng GE gừng thì với tỷ lệ là các bạn pha cho mình đó là 2 cc trên 1 lít hỗn hợp nước vo gạo lên men đã pha với nước. Thì cái nước vo gạo lên men ấy thì mình cũng sẽ hướng dẫn các bạn luôn. Thì như bình thường là mình chia sẻ các bạn đó là pha tỷ lệ là 1:5 đúng không các bạn? Thế nhưng mà trong cái mùa hè nắng nóng ấy thì mình không cần thiết phải pha nó đậm đặc như vậy. Thì các bạn sử dụng cho mình cái nước vo gạo lên men ấy là mình pha 1 nước vo gạo với 9 nước sạch.
Nghĩa là tỷ lệ là mình pha là sẽ được là 1 lít nước vo gạo thì mình sẽ được 10 lít hỗn hợp nước vo gạo. Sau đó là mình, với 1 lít hỗn hợp đó mình đã pha rồi, thì mình pha từ 2 cc đến 3 cc GE gừng với 1 lít nước hỗn hợp đó. Và 1 lít hỗn hợp đó thì các bạn cho mình là từ 1 đến 2 cc cái nước rửa chén và mình tưới vào cái tầm chiều tối mát. Thì các bạn lưu ý cho mình ấy là trong cái tháng 5 ấy thì mình phải lựa chọn vào cái cung nhiệt độ. Khung nhiệt độ đó là như là mình đã chia sẻ với các bạn ở cái video mà cách tưới nước bón phân ở trong cái mùa nắng nóng ấy, thì các bạn có thể là tham khảo lại cái video đó để biết được cái cách mà chăm tưới nước bón phân như nào cho nó phù hợp trong mùa nắng nóng nhé các bạn nhé. Tiếp theo đó là cái công thức mà mình pha tưới cái GE đậu lành để tưới trong cái tháng 5 này. Thì với GE đậu lành ấy thì các bạn là pha cho mình là từ 3 cc cho đến 5 cc trên 1 lít hỗn hợp nước vo gạo lên men mình đã pha, và kết hợp với cả từ 1 đến 2 cc nước rửa chén, và mình cũng tưới vào chiều tối mát. Thì mình cũng căn cái nhiệt độ nó phù hợp ở trong buổi tối ấy, làm sao nó phù hợp để đảm bảo cho cây lan là mình tưới thôi. Thì sau đây thì mình sẽ chia sẻ trực tiếp với các bạn đó là cái công thức mà mình tưới luân phiên hai cái loại GE đó ở trong cái tháng 5 như thế nào nhé. Thì mùng 1 tháng 5 mình sẽ sử dụng GE gừng. Đấy. Sau đó là đến ngày mùng 6 là mình sử dụng là GE đậu lành. Tiếp tục đến ngày 11 là mình sử dụng là GE đậu lành. Đến ngày 16 tháng 5 là mình sử dụng cái GE gừng. Ngày 21 tháng 5 là mình sử dụng GE đậu lành. Và ngày 26 tháng 5 mình lại sử dụng GE đậu lành. Thì có nghĩa là đấy là trong cái tháng 5 ấy là mình sử dụng 2 lần GE gừng và 4 lần GE đậu lành. Trong những năm trước thì đến cuối chu kỳ của một tháng là mình có hướng dẫn các bạn đó là sử dụng cái GE Nha Đam để tưới giải độc ở cuối chu kỳ cho cái vườn lan của mình, đúng không ạ? Thế nhưng mà năm nay ấy, thì mình cũng đã chia sẻ với các bạn đó là cách làm nước tảo rồi, đúng không? Và các bạn đã sử dụng cái nước tảo mình tưới thay nước rồi, đúng không các bạn? Thì năm nay mình không cần thiết phải sử dụng cái GE Nha Đam nữa. Thì đấy là cái trường hợp mà các bạn không sử dụng nước tạo. Đấy là cái trường hợp mà các bạn sử dụng nước tảo nhé, thì mình không cần thiết phải sử dụng GE Nha Đam. Mà nếu như các bạn không sử dụng nước tảo để chăm sóc cho vườn lan của mình ấy, thì đến cuối chu kỳ, tức là sau ngày 26 mình tưới cái GE đậu lành ấy, thì là khoảng 3 ngày sau hoặc 5 ngày sau là các bạn sử dụng là cái GE Nha Đam. Thì GE Nha Đam thì các bạn là cho mình là từ 3 cc đến 5 cc trên một lít hỗn hợp lô gạo lên men, và kết hợp với cả nước rửa chén mình tưới giải độc cho cây lan cuối chu kỳ chăm sóc lan một tháng. Còn nếu như các bạn mà đã sử dụng và đang sử dụng cái nước tảo mà như mình chia sẻ để chăm sóc cho vườn lan của mình, thì mình không cần phải sử dụng là cái Nha Đam nữa các bạn nhé. Và đến cuối tháng thì mình vẫn cứ sử dụng là cái bột giặt đấy, mình pha từ 1 gram đến 2 gram và mình tưới khử khuẩn cho chậu lan của mình và vườn lan của mình. Thế như vậy là đã kết thúc là cái chu kỳ mình chăm sóc lan tháng 5 mà mình sử dụng là hai cái loại GE, đó là GE gừng và GE đậu lành. Thì đấy là cái công thức mà mình hướng dẫn các bạn sử dụng những loại GE đó. Nhưng mà thực tế là trong vườn lan của mình ấy là mình đang sử dụng kèm theo đó là cái GE tăng trưởng mà mình tự chiết xuất ra, là 100% từ thực vật các bạn ạ. Thì nếu như các bạn ấy, các bạn muốn thử nghiệm mà chăm sóc cái cây phi điệp hay những cây lan khác của mình bằng cái sản phẩm GE tăng trưởng của mình, thì các bạn liên hệ với mình nhé. Thì cái số điện thoại của mình ấy đó là 0705503689, và đó cũng là số Zalo của mình. Rồi thì mình xin kết thúc video đây và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video tiếp theo nhé.